Đừng ác độc với bất kỳ ai, vì sự trả thù có thể đến bất cứ lúc nào. Bạn đã bao giờ dùng tính mạng để chơi một trò chơi chưa? Nghe có vẻ điên rồ, nhưng đôi khi vì sự nghèo khổ, chúng ta sẵn sàng chấp nhận đánh đổi mọi thứ cho ước muốn đổi đời. Vì thế, khi bản thân đang thất nghiệp, thất tình, vỡ nợ, tôi đã quyết định chọn tham gia vào đấu trường ma sói sinh tử của một lão trọc phú trong thành phố. Sau khi đăng ký xong xuôi, chúng tôi được đèo tới lâu đài của hắn ở một ngọn núi khá xa bằng xe riêng. 8 người chúng tôi tập trung trong một căn phòng lớn, có nhiều chiếc ghế được xếp thành hình vòng tròn. Chủ nhà của một vị quản gia tiếp đón chúng tôi. Theo đó, ông ta tuyên bố sẽ cho những người thắng cuộc phần thưởng 2 triệu đô la. Đó thật sự là số tiền lớn mà chúng tôi không bao giờ dám mơ ước trong đời. Nó không chỉ giúp tôi trả hết nợ nần mà còn có thể lo được cho bản thân trong một khoảng thời gian dài. Do đó, tôi quyết tâm phải giành được chiến thắng trong cuộc chơi này. Sau khi phổ biến luật chơi, chúng tôi ngồi ngay ngắn vào chiếc ghế đã được xếp sẵn. 8 người chúng tôi sẽ được xếp thành 2 phe, sói và dân làng. Phe sói mỗi đêm sẽ ăn thịt một dân làng, cho đến khi số sói bằng số dân làng hoặc hơn sói sẽ chiến thắng. Còn với dân làng, mỗi sáng họ sẽ được quyền bầu chọn một người mình nghĩ là sói để loại bỏ chúng. Nếu loại bỏ hết sói, họ sẽ chiến thắng. Còn nếu không may xử tội phe của mình, họ sẽ tăng thêm nguy cơ thua cuộc. Phe dân làng sẽ có 2 người có chức năng đặc biệt. Một là bảo vệ, người có thể ngăn cản sói tấn công mình hoặc những người khác. 2 là tiên tri, người có thể soi một kẻ mà họ nghi ngờ đó là sói. Tất nhiên, nếu những người này không thể phát huy được khả năng đặc biệt của bản thân, nguy cơ dân làng thất bại sẽ rất cao. Khi đang ngồi suy tính, nhớ lại gương mặt các người chơi còn lại, một lá bài được thả vào tay của tôi. Đó là lá bài bảo vệ. Vậy là tôi có khá nhiều cơ hội để sống sót trong cuộc chiến này. Sau khi chọn mình là người được bảo vệ, tôi chìm vào giấc ngủ. Tôi mở mắt, thấy trước mặt mình là một màn hình to lớn đang chiếu một video. Nội dung của video là về một cô bé nhỏ xinh đang bị bạn học bắt nạt. Nhìn dáng vẻ của cô bé, tôi thấy có chút thân quen. Cô bé hết bị đám bạn xé xách vở, cắt quần áo, lại bị tạt nước, cắt tóc. Thậm chí chúng nhẫn tâm dùng một thanh sắt nóng dí vào người em. Tôi giật mình tỉnh giấc. Những trải nghiệm như đang được tham gia thực tế ảo, vô cùng chân thật. Tôi có thể phần nào cảm nhận được những tổn thương cả về thể xác và tinh thần mà cô bé đang phải trải qua. Màn chắn được hạ xuống. Chúng tôi ngỡ ngàng khi thấy số 5 đã toi mạng. Cơ thể hắn bị hàng chục thanh sắt nóng xuyên qua. 7 người chúng tôi vô cùng hoảng sợ, vội vàng tìm cách chạy ra ngoài, nhưng đập mạnh vào vách tường mà ngã lăn xuống đất. Khi thấy mọi người phản ứng dữ dội, người quản gia lạnh lùng bảo rằng chúng tôi đã tham gia trò chơi thì chỉ có thể rời đi khi trò chơi kết thúc. Họ đã đặt một lệnh cho bức tường, chỉ khi nào có một bên chiến thắng, nó mới có thể hạ xuống. Người chơi số 8 bực tức. Hắn xông tới, rút thanh sắt trên người của số 5 ra, đập liên tiếp vào bức tường nhưng không có bất kỳ xi nhê nào. Hắn lao tới tính tấn công quản gia, nhưng lập tức bị ông ta cho một viên đạn vào hạ bộ, ngã gục xuống, lăn lội trên sàn đầy đau đớn. Lúc này, màn hình lớn trên đầu chúng tôi phát hình ảnh cô bé trong mơ lúc nãy. Cô ấy đang gào thét trong sợ hãi khi bị một kẻ làm nhục. Xung quanh, một số kẻ đang lặng im nhìn chứ không có ý định cứu giúp. Thậm chí, chúng còn nở một nụ cười đắc ý. Theo phân tích của tôi, có vẻ tất cả chúng tôi đều liên quan tới cô bé này. Trong đó, tên số 5 chính là kẻ đã dùng thanh sắt dí vào người cô bé, còn kẻ số 8 đã làm nhục cô ấy. Còn tôi có liên quan gì tới cô bé này đây? Thật sự, trong đầu tôi, những mảnh ký ức đang khá lộn xộn nên tôi chưa thể nhớ ra điều gì. Trong sự hoảng loạn của mọi người, chúng tôi bị kéo về căn buồng của bản thân vì đã hết giờ lựa chọn. Sau khi chọn người được bảo vệ, tôi bắt đầu vào giấc ngủ của mình. Đêm nay, chúng tôi được tới một gia đình nọ. Cô bé ấy đang khóc lóc trong phòng khách, cầu xin sự giúp đỡ. Thế nhưng, người phụ nữ ấy lại không hề quan tâm. Thậm chí, cô ta còn đuổi cô bé ra khỏi nhà. Cô ta còn nhẫn tâm đạp ngã cô bé khi cô ấy quỳ xuống van xin được hỗ trợ. Trời lúc này mưa khá to, cô bé khóc lóc và lủi thủi bước đi. Tôi nhanh chóng nhận ra đó là người chơi số 7. Không mấy khó khăn để đoán được ai là người tèo đời. Bà ta bị hàng trăm mũi giày dẫm lên người, lên đầu, có gót giày còn xuyên qua cả cơ thể khiến thân hình biến dạng. Trong những đôi giày ấy, tôi có thể nhận ra chúng thuộc về bà ta. Vậy là những người làm chủ cuộc chơi ở đây đã không chỉ nghiên cứu chúng tôi mà còn có trong tay khá nhiều món đồ của chúng tôi, chỉ là không biết họ sẽ xử chúng tôi theo cách nào. Sáng hôm sau,
5 người chúng tôi quyết định có một cuộc trò chuyện tử tế để tìm ra sói. Người chơi số 1 nói số 3 là sói, vì cô ta là bạn thân với cô bé đang có liên quan tới mọi người. Còn hắn và số 6 là bạn học cũ, chính là những kẻ đã thờ ơ khi chứng kiến cô bé bị bắt nạt. Do đó, họ là những kẻ sẽ bị xử tử như 3 kẻ kia. Trong khi đó, số 3 có vẻ rất tốt với cô bé hơn cả. Số 3 lập tức bảo rằng mình là tiên tri và đã soi được số 1 là sói. Số 1 lập tức giãy nảy lên và bảo rằng hắn không phải là sói. Số 2 nhìn tôi như để dò hỏi ý kiến. Sau một hồi suy nghĩ, tôi quyết định im lặng. Thế tôi lề mề, số 2 sốt ruột rồi quyết định vote số 1. Số 3 lập tức chỉ theo. Trong khi đó, số 1 và số 6 chỉ số 3. Sau một hồi lưỡng lự, tôi quyết định chọn số 1. Với 3 phiếu từ, số 1 đã phải dừng cuộc chơi. Anh ta bị treo lên, la hét trong tuyệt vọng, nhưng không mấy ai ngẩng lên quan tâm hay có ý định hỗ trợ. Cuộc chơi vẫn tiếp tục. Vậy là chúng tôi đã chọn đúng. Đêm nay, tôi quyết định bảo vệ số 3 với mong muốn cô ta sẽ soi được con sói thứ 2. Thế nhưng, khi màn hình được khởi chiếu, tôi biết mình đã bảo vệ sai nạn nhân. Người bị nhắm đến tiếp theo chính là số 6. Đôi bạn đó cứ vui vẻ chứng kiến cô bé bị bắt nạt. Thậm chí, chúng cũng tham gia vào việc bạo hành cô bé. Chúng đã dùng thước kẻ đánh bầm tím bàn tay của cô bé chỉ vì cô ấy đạt điểm cao hơn chúng trong giờ kiểm tra. Tên số 6 thậm chí còn cắn tay cô bé, khiến bàn tay chằng chịt những vết răng. Đoạn video cũng như báo trước được số phận của hắn. Khi màn chắn hạ xuống, người chơi số 6 đã dừng cuộc chơi với cơ thể chằng chịt những vết cắn. Người chơi còn lại là số 2, số 3 và tôi. Số 3 bất ngờ chỉ tay vào tôi và bảo tôi là sói. Thật là một sự trớ trêu. Người ta vừa bảo vệ lại vu oan cho ta. Tôi bất chợt cười mỉa. Vậy chắc cô cũng đã vu oan cho cô bé như vậy. Cô ta bỗng dưng giật mình. Sau vài giây thì lắc đầu lia lịa, bảo rằng mình không hề làm chuyện gì xấu với cô ấy. Tôi lạnh lùng bảo, nếu đây là một cuộc sát phạt những kẻ đã có lỗi với cô bé thì chắc hẳn không phải ngẫu nhiên mà bạn thân lại bị lôi vào như vậy. Ở ván trước, khi số 1 đột ngột nhắc đến cô, tôi đã thấy cô khá hoảng loạn khi bị công khai mối quan hệ bạn thân với cô bé. Vì từ vòng 1 tới giờ, sau rất nhiều đoạn video, tôi không hề thấy cô xót thương cho cô bé, mà chỉ là thái độ lo lắng, sợ hãi cho tính mạng của mình, chứng tỏ cô là kẻ đã thực sự làm tổn thương cô bé. Số 3 gào lên như điên loạn. Cô ta bảo rằng cô ta không làm gì sai cả. Ai bảo cô bé giỏi hơn nó, giật được những giải thưởng đáng lẽ là của nó, khiến nó không có cơ may đổi đời. Lúc này, video bỗng nhiên phát ra hình ảnh những lời hứa hẹn của đôi bạn thân của những ngày xưa. Họ vui vẻ ngoắc tay nhau, hứa hẹn rằng sẽ bên nhau mãi mãi, không bao giờ phản bội nhau. Số 3 bực bội nhìn tôi. Tao có thể là có lỗi với nó, nhưng vị trí tiên tri thì không thể là sai. Tao soi ra mày là sói thì chắc chắn mày là sói. Cô ta hét lên, chỉ tay mạnh mẽ về phía tôi, trong khi tôi yếu đuối chỉ tay về phía cô ta. Thế nhưng phiếu tử lại thuộc về cô ta trước sự ngỡ ngàng của chúng tôi. Ngay sau đó, video phát lên hình ảnh số 3 đang bịa đặt những thông tin sai sự thật về cô bé nọ, khiến cô bé bơ vơ. Khi cô ấy tìm đến nó để tâm sự, nó đã lạnh lùng, lảng tránh. Khi cô bé gắng tìm nó, mong được giúp đỡ khỏi đám bắt nạt, cô ta cũng tàng lờ mà bỏ đi, hả hê khi thấy cô bé cô độc trong đau thương. Hồi còn bé, họ đã hứa với nhau, kẻ phản bội sẽ bị ông trời trừng phạt. Vậy là một nguồn điện cực mạnh đã bổ thẳng xuống đầu của người chơi số 3, khiến cô ta trở thành một tảng thịt đen thui, cháy nham nhở. Số 2 mừng rỡ nhìn tôi, trong khi tôi còn khá ngơ ngác. Vậy là tôi đã nhường cơ hội chiến thắng cho sói. Không sao cả, dù có chút tiếc nuối, tôi cũng chẳng thể thay đổi được cục diện. Thế nhưng giấc ngủ vẫn tiếp tục trước sự hoang mang của cả tôi và số 2. Vậy là vẫn còn một con sói nữa. Nếu đó không phải là tôi hay người chơi số 2 thì đó chính là ông chủ hoặc tên quản gia. Nhưng cơ hội chiến thắng giờ thật mong manh. Nếu tôi bảo vệ sai người, chắc hẳn kết cục của tôi chẳng mấy tốt đẹp. Sau khi chọn bảo vệ bản thân, video bắt đầu trình chiếu. Đó là một ngày mưa gió, tôi đang vội vã chạy trên đường. Bỗng nhiên, toàn thân tôi lạnh toát khi thấy một chiếc ô tô đâm trúng vào một cô bé đang đi trên đường. Tôi vội vàng chạy lại, thấy cô bé đã bất tỉnh, máu me be bét, chiếc xe thì đã chạy mất. Giờ thì tôi đã nhận ra, đó chính là cô bé từ đầu trò chơi đã nhắc tới. Vì cô bé có nhiều vết thương và máu nên tôi chưa thể nhận ra lúc đó. Tôi đã gọi cấp cứu, nhưng vì không có tiền, tôi đã lẻn bỏ đi khỏi viện sau khi cô bé làm thủ tục. Có phải hành động ấy của tôi đã khiến cô bé không qua khỏi? Thế thì tôi xứng đáng bị trừng phạt rồi. Dẫu sao tôi cũng chẳng thể làm gì khác.
Dù thời gian quay lại, tôi cũng chỉ có thể bỏ đi vì bản thân chẳng còn đủ lo cho bản thân, làm sao có thể nộp viện phí. Tôi mỉm cười, đón nhận quả báo đến với mình. Bất chợt, tiếng ai đó gọi tôi tỉnh giấc. Tôi mở mắt, hoang mang khi thấy mình đang ở bệnh viện. Y tá đang nhắc nhở tôi đóng viện phí. Tôi tính tìm cách bỏ trốn như lần trước, thì thấy tin nhắn thông báo tiền đổ vào tài khoản, $1.000.000. Ngỡ ngàng và ngơ ngác, tôi lập tức chạy theo y tá để làm thủ tục cho cô bé. Lúc này, màn hình TV chiếu phóng sự về một vụ tai nạn xe khiến một tài xế qua đời. Và qua bức ảnh được đưa lên, tôi ngỡ ngàng khi nhận ra đó chính là người chơi số 2.